Ngày hôm nay gia đình của tôi sẽ tuyển chồng cho con gái tôi, con gái rượu duy nhất, em Dung, tuổi 18, trăng tròn. Thế nên là các trai làng có thể đến đây để mà cầu hôn em ấy. Nào, mở cửa đón khách, mời. Có đây, con chào bố. Tôi với anh chưa có vô gia đình, bố biết gì ở đây? À thì em chào anh ạ. Anh thì ở đây, anh là đi về, xưng hô lại cho đúng phép tắc. À thì con cứ mơ mộng, nhỡ đâu thì được. Thế okay. Em đây hả bố? Anh yêu em. Đây của tôi. Đây Dung mới đây. Ô, đây bên này. Còn đây là của bên đây. Ha. Vô mà tùm tướp. Này. Dạ. Có bao giờ lấy nước soi mặt chưa? Em lấy suốt mà. Nhìn từ đầu đến chân đi. Thấy cái gia đình này nó danh giá không? Dạ có. Vô hôm nay vô đây làm gì đây? Dạ khi con đến con kén rể thôi. Kén rể? Vâng. Ồ, cũng được. Dạ. Có xin lễ gì không? Ui con có cái của con đặc biệt luôn. Cái đặc biệt. Của con to. To. Lớn. Chịu. Không ai có, xanh lét. Ngọc Lục Bảo. Nó còn hơn Ngọc Lục Bảo. Đây. Xanh lét mà. Dạ. To. Được. Em trình bố. Con, cái gì đây? Trình bố. Dạ. Nhẫn cỏ. Ông để dành ông đeo luôn đi. Bố ơi, bố thương con đi. Con nói thật, cái cỏ của con nó cũng đặc biệt. Chưa phun thuốc bao giờ. Trời ơi. Ông đi cầu hôn con gái tôi mà ông nghĩ sao ông mang một cái cọng cỏ gì về, làm sao mà lấy con gái tôi về được. Bây giờ còn cái gì khác đặc biệt không? Cả cái gia tài của con chỉ có mỗi cái đấy. Thôi con biết là con không đậu rồi. Thì bố thương con, cho con nói với em một câu được không ạ? Đúng một câu thôi nha. Anh nghèo nên chẳng nhận kim cương, tặng em đeo xính lễ tơ, thì đây anh đang nhận cỏ, tặng em coi như bó ngỏ. Lòng anh chắc em đã biết. Anh nghèo em cùng chẳng hơn anh, nhận anh đeo nhẫn cỏ chân thành. Nhà anh chung em xóm nhỏ, nhà em chung anh vách gỗ, thầy mẹ có vẻ về đi. Thời buổi này mà đi tặng nhẫn cỏ ai mà nhẫn. Đi về đi. Vâng. Làm mang nhục không? Em biết em thế rồi. Thôi em chúc anh hạnh phúc. Ai hạnh phúc? Anh kia. Dạ. Anh đến đây làm gì đây? Dạ thưa bác. Dạ thưa bác, cháu tới đây để cầu hôn Jun. Jun. Nhà tôi không có loại động vật. Dạ Dung. Dạ Dung. Dung. Dạ. D-U-N-G. Dạ. Anh cầm gì đó? Dạ xính lễ. Xính lễ. Dạ. Dạ anh... cháu tính tặng cho Dung hột xoài. Hột xoài à? Dạ không, hột xoàn, hột xoài. Ừ, hột xoàn. Dạ, hột xoàn. Vâng, hột xoài. Hột xoài là anh để dành anh ăn đi. Dạ cháu. Ha. Dạ. Hột xoàn cũng mới đeo được. Dạ cháu nói nhầm. To không? Dạ 54 ly.
54 ly. Dạ không, 5 ly tư. 5 ly tư. Dạ. 5 ly tư 9 nút được dạ. Bà, được. To. Thế có xin lễ gì cho vợ tôi không? Dạ ơn Đức sanh thành mà. Nhờ bác gái mới có dung. Đúng. Cháu xin gửi cho bác một cái dòng cẩm thạch. Đó. Và một cái kiền chưng. Thôi được rồi, kiền gì cũng được, miễn bằng vàng là được. Thế còn tôi thì sao? Chắc chắn là bác có rồi. To không? Chủ gia đình mà. Dạ thưa bác, cháu tặng cho bác hai cái hộp. Hai cái hộp. To như hộp vịt lộn. To lắm. To lắm, màu gì? Hộp ngọc màu đen. Quý lắm. Nó nằm đâu? Nó nằm trong cái bao da nữa. Đem vô đây. Dạ, đem vô đây ngay lập tức. Để ngoài xe nó nặng. Lấy hai hộp đó vào đây. Nó nặng quá đeo không được. Ừ. Dạ bắt ra bắt đeo vô mới được. Tôi phải đeo vô. Ủa, trời ơi, đi đâu? À đi. Anh Hoàng. Cái gì? Trời đất ơi. Cái gì? Đồ của tôi ông không trả hả? Mà bữa nay là 3 bữa rồi nghe chưa? Tại sao không trả? Nói tôi nghe coi. Ai vậy anh? Tại sao? Hả? Bà làm được tôi đã nói với anh rồi. Tôi cho anh mướn có một ngày thôi. Mà tại sao 3 bữa rồi anh chưa đưa cho tôi nữa? Để xong rồi tôi đưa, bà đừng có làm nhục tôi mà. Nè, không có nói nhiều, bây giờ cởi ra liền. Đây đây. Không cởi được tôi cởi. Tôi nói bà nghe nào, cái chỗ này tôi đi hỏi vợ mà từ từ rồi tôi trả bà làm cái không gì? Không có từ từ cái gì hết trơn á. Kỳ quá. Không có ai mà mướn một bộ đồ mà tới 3 ngày mà không chịu trời trả. Ơi, trời ơi, trời ơi. Lột ra. Đó. Cởi cái quần. Bà điên hả bà nội? Trả cho tôi liền. Kèn ra ma đâu vậy? Đưa quần để từ từ tôi trả bà để bà lột ra giữa đường giữa sáng giờ tôi lại tao luôn à. Rồi rồi bỏ ba cái quần nha, rồi còn hai cái hộp của tôi đâu? Hai cái hộp của tôi. Trả hộp cho bà đi. Tôi có lấy cái hộp nào đâu. Tôi chưa lấy, từ từ rồi lát tôi trả cho bà đi về đi rồi để tôi hỏi. Nhớ nghe chưa? Tôi tin anh lần này thôi nghe chưa? Quên nữa. Cái gì nữa? Cái mắt kiếm. Mướn đồ ta tưởng làm gì đi nổ không à. Trời ơi, vậy là tiêu hai cái hộp đen của tôi rồi. Bác. Nè. Cái chuyện này xảy anh ra cầm về đi. Thôi bây giờ bác ơi, bác cho con cơ hội cuối cùng đó bác. Cơ hội à? Anh muốn làm gì? Con hát tặng Dung một bài nhé bác. Hát hay thì được. Hát mà không hay tiễn Dung vừa cha kia. Nha. Anh nghèo nên chẳng nhận kim cương, tặng em đeo xinh lệ tơ, thì đây anh đã nhận cỏ, tặng em coi như bó ngỏ, lòng anh chắc em đã biết. Anh nghèo em cũng chẳng hơn anh, nhận anh trao nhân có chân thành. Nhà anh chung em xóm nhỏ, nhà em chung anh vách gỗ, thầy mẹ khó vẻ. Thì em phải vần thầm gì?
phải bận tâm gì. Con à, bố vào đây làm gì? Bố lại vào đây, hôm nay là ngày giỗ của mẹ con, cho bố xin phép được thắp nén nhang được không con? Bố à, bố đã bỏ mẹ con, bố còn thắp nhang làm gì? Sự có mặt của bố mẹ con không vui đâu, con nghĩ là vong linh mẹ con không muốn đâu. Bố về đi, bố về đi. Con đi cách biệt phương trời, biết có ngày nào con trở lại. Đường xưa mẹ già ra đứng ngóng, mòn mỏi trông con đến bao giờ. Tại sao năm nào bố cũng ngắm câu thơ này hết? Bố về đi. Lặng nhìn chiều thu lòng nhớ thương ai, gió đưa man mác gửi những âu sầu. Đường xưa nghe lá thu rơi, chiều nay ra đứng nơi đây, gió lạnh lùng mang nỗi nhớ. Già chờ con ngồi đêm la rơi, đêm bao nhiêu lá mà con chưa nghe. Ngày xưa con bé ngây thơ, mẹ hay yêu yếm bên con, mẹ bảo mẹ thương con. Lòng nhớ thương ai, có nghe trong mắt lệ thấm tuôn tràn. Ngày xưa con bé ngây thơ, mà nay con đã đi xa, mẹ giờ chưa mong con. Xưa con bé ngây thơ, mà nay con đã đi xa,
già chưa mong con. Ngày xưa con bé ngây thơ, mà nay con đã đi xa. Mẹ già chưa mong con. Bố nội mới thương mẹ con. Vậy chứ ngày này năm đó bố bỏ đi đâu? Bố bỏ đi đâu? Con ơi, con ơi, bố biết bố có lỗi với mẹ con. Nhưng con ơi, năm đó con lên 3 tuổi. Ông nội ở ngoài đó mất, bố phải về chịu tang ông nội. Khi bố về đến nhà thì trong này có một trận bão rất to. Xong việc của ông, bố quay lại thì tất cả đã tan hoang rồi. Bố như điên như dại tìm mẹ con khắp chốn cùng nơi, nhưng chỉ là trong vô vọng con ạ. Bố biết trận bão lụt đó mẹ con có như thế nào không? Mẹ con chỉ kịp đưa con vào bờ rồi mẹ con chết đi. Đang khi vật lộn với tử thần, trước khi chết mẹ chỉ kêu tên bố. Bố biết mà con. Thôi, trăm lỗi cũng là do bố, nghìn lỗi cũng do bố con ạ. Chính vì thế mà khi biết con ở chỗ này, 10 năm nay cứ ngày giỗ là bố vào đây. Thứ nhất là trước vong linh mẹ con, bố mong tha thứ và con hiểu cho bố. Bây giờ cái sức khỏe của bố không cho phép, bố sẽ không vào đây nữa được đâu con ạ. Thôi, từ bây giờ con yên tâm, bố sẽ không làm phiền con nữa đâu. Con ơi, con ngựa ngày xưa, mỗi lúc con chơi đùa, bố thường đọc cái câu gì nhỉ? Nhong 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 ngựa ông đã về, cắt cỏ bồ đề cho ngựa ông ăn. Con còn nhớ không? Đây nữa này. Đây là đôi giày bố định mua để mang vào cho con. Nhưng vào đến nơi, bố chẳng tìm thấy con đâu cả. Suốt hơn 30 năm qua, bố vẫn giữ nó như một kỷ vật. Bây giờ con cầm lấy cho bố vui lòng. Thế này là bố thanh thản lắm rồi con ạ. Thôi, bố cứ để đây nhá. Thôi, bố chào con. Bố về đây. Tình cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi, cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những
cha sống cho nên người. Và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sạch sạch sao cho thương. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha hỡi cha già dấu yêu. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha hỡi cha già dấu. Cô Hương kia. Ủa Hương, anh đi tìm em lâu lắm anh. Hương à, mấy ngày nay anh đi đâu vậy? Anh tìm em, anh tìm em mọi nơi mà sao. Hương, Hương, em còn nhớ anh không? Cái kẹp tóc của em ngày xưa anh lấy đây này. Hương, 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 ngõ hồn dần tái tên. Anh làm thơ vũ quy khách qua đường lắng nghe hồi còn ai cố chi. Những mùa trắng vũ quy vì mưa gió không về lối mòn anh bước. Có nàng huyền đôi mi ngóng theo đường vắng hoe hỏi còn ai cô chi. Em ơi nhìn gió lên khơi lòng cô trong vời một người xa cuối trời. Đời đây thao thức đêm dài đêm dài mình còn nhớ thương hoài. Em ơi màu áo phong sương mình ngược huy hoàng được bàn tay chính ngài. Dâng hoa dâng hết ân tình tình đến bao giờ hỏi đường xưa mà. Có quên gì lối mòn anh đã ghi. Ghi một đêm trăng thanh quán bên đường vắng tanh chỉ còn anh với.
ân tình. Tình đến bao giờ hỏi đường xưa mà nhớ. Con đường xưa em đi, thời gian có quên gì, đã mòn kia vẫn ghi. Ghi một đêm trăng thanh, quán bên đường vắng tanh, chỉ còn anh với tôi. Ghi một đêm trăng thanh, quán bên đường vắng tanh, chỉ còn anh với tôi. Trên đường đi lễ xuân đầu năm, qua một năm ruột rối tơ tầm. Năm mới nhiều ước vọng chờ mong, may nhiều rủi ít ngóng trông, vui cùng phao đỏ diều. Ta cùng nhau đón thêm mùa xuân. Xuân dù thay đổi biết bao lần, xin khấn nguyện kết chặt tình thân, vinh canh lòng những bâng khuâng. Năm này chắc gặp tình quân. Xuân mang niềm tin tới, bao la nguồn yêu mới, như hoa mai nở phơi phới. Thế gian thay nụ cười, đón cho nhau cuộc đời, trên đất mẹ vui khắp. Xuân gieo lộc khắp chốn, xuân đi rồi xuân đến, cho nhân gian đầy lưu luyến. Đón xuân trên mọi miền, viết thư thăm bạn hiền, một lời nguyện xin chớ quên, lời nguyện xưa xin chớ quên. Mong đầu năm cuối năm gặp mây, gia đình luôn hạnh phúc sum vầy. Trên bước đường xanh lời dòng mây, duyên vừa đẹp ý đắm say, ôm tàn xuân đẹp vào. Dịp năm mới xin chúc tất cả cô bác sức khỏe an khang, giàu sang thịnh vượng, công danh tiến bước, lộc trước đầy nhà, hạnh phúc đậm đà và đô la đầy két à. Em bán bao lì xì các bác mua các bác ơi. Lịch sự chút đi, lịch sự đi. Buôn bán ra ngoài bán, đây là cái chùa tăng bà bán gì không nổi. Kỳ quá, lịch sự chút. Chị Tư mua em tờ giấy số, chị Tư. Khổ quá, ế quá. Anh Hưng giúp em tờ giấy số đến Hưng. Dạ, dạ cảm ơn anh. Anh mua hết giùm em nên Hưng, cảm ơn anh. Dạ coi như xong nha. Tưởng thế nào cái cùng với sống nhau. Thôi buồn các bạn, bán có phường, hai người cùng bán cho nó vui. Thế nha. Xuân mang niềm tin tươi, bao la nguồn yêu mới, như hoa mai nở phơi phới. Thế gian thay nụ cười, đón cho cuộc đời, trên đất mẹ vui khắp nơi. Xuân gieo lộc khắp chốn, xuân đi rồi xuân đến,
cho nhân gian đầy lưu luyến. Đón xuân trên mọi miền, viết thư thăm bạn hiền, một lời nguyện xin chớ quên, lời nguyện xưa xin chớ quên. Mong đầu năm cuối năm gặp mây, gia đình luôn hạnh phúc sum vầy, trên bước đường danh lời dòng mây, duyên vừa đẹp đi đắm say, ôm nàng xuân đẹp vào tay. Trên bước đường danh lời dòng mây, duyên vừa đẹp đi đắm say, ôm nàng xuân đẹp vào tay. Ủa Khang. Dạ. Em. Nhưng mà sao đang ngồi thất thần buồn vậy? Em thấy có lá thư gửi cho hai anh nè. Hình dạ. như là của chị Huyền. Dạ. Anh mở ra xem đi nha. Được thư lần này buồn lắm em ơi, nhưng chẳng qua sự đời. Bao nhiêu lần thương, bao nhiêu lần nhớ, biết người thờ ơ, nhưng sao lòng còn thương nhớ. Vì mơ mộng nhiều, ngày cưới sẽ hoa nên người ta phụ mình, quen nhau làm chi, thương đau chuộc lấy, chấp nhận từ đây tình trôi theo tháng ngày. Thôi bây giờ anh xin trả cho em khăn tay anh còn giữ, em trả cho lời đắng cay làm chi, em trả cho anh lời cay đắng làm gì. Thư trước hoàng gửi thăm tôi, nhầm ngày thì sắp tới nên tôi chưa trả lời. Hôm nay xong hết rồi, tình bạn sống trong tôi, thư này thay câu nói. Hoàng ơi, bọn mình chung lớp chung vui, thời gian vàn son ngắn ngủi qua rồi, bút nhìn say mộng mực xanh, chứ trả cho thầy 10 năm hao say viết mòn bàn tay. Hôm qua dạo phố gặp huyền, bên trong vòng tay âu yếm, thấy mình nàng vợ chẳng quên. Tình ơi đã đành duyên chẳng nên đôi, ngọn nguồn đâu phải do tôi, cớ sao người hứa mưa đổ mưa ngâu, đường dài hun hút ngõ sâu, mình ba bốn đứa tâm sự đêm nâu. Vì trong cuộc đời còn trắng đôi tay nên người thay đổi lòng, nhưng em nào hay
này xin chối từ. Thư viết còn nhiều nhưng thôi, hẹn lần sau sẽ nói hết tâm tư còn dài. Chẳng lên cao sẽ ta, tình bạn vẫn bao la như rừng cây thêm lá. Hoàng ơi, lời thành xin chúc cho anh đường mây nhiều mây rồi yên lành, chữ nghiêng giấy mỏng mực xanh gom cả chân tình nhờ khu biểu chính bắc cầu về. Chấp nhận từ đây tình trôi theo tháng ngày. Chưa đi vào tôi thì lâu đài mang tên tình ai,
mai buồn vì ai gây chia ly, vì ai em ra đi mãi mãi. Giờ thì còn lại gì hay muốn kiếp khóc cho nhau. Chúc em hạnh phúc trong tình duyên mãi sau. Chúc em hạnh phúc trong tình duyên mãi.